Chào các bạn, chỉ trong 5 ngày, cuộc đụng độ quân sự giữa Campuchia và Thái Lan đã khiến hàng chục binh sĩ thương vong, hàng trăm nghìn người dân phải bỏ nhà chạy trốn bom đạn. Trọng tâm của thù địch này nằm ở ngôi đền Preah Vihear, một di sản văn hóa hơn 1.000 năm tuổi. Nhưng tại sao Thái Lan không chịu dừng lại, dù tòa án quốc tế đã phán quyết từ năm 1962? Và điều gì khiến Campuchia kêu gọi ASEAN can thiệp, trong khi trước đây họ từng phản đối điều này ở Biển Đông? Hãy xem hết video để khám phá sự thật và chia sẻ ý kiến của bạn. Hôm nay, chúng ta sẽ phân tích toàn bộ câu chuyện, từ lịch sử tranh chấp đền Preah Vihear, chiến thuật khiêu khích của Thái Lan, đến sự mâu thuẫn trong lập trường của Campuchia. Đừng quên nhấn like và comment ngay. Từ ngày 4 tháng 8 đến 8 tháng 8 2025, khu vực biên giới Campuchia-Thái Lan rung chuyển bởi các cuộc đấu pháo và giao tranh ác liệt, khiến hàng chục binh sĩ từ cả hai phía thương vong. Theo tờ Phnom Penh Post, 47 quả đạn pháo nặng từ phía Thái Lan đã bắn trúng đền Preah Vihear, một di sản thế giới UNESCO, gây hư hại 25 điểm trên cấu trúc cổ này. Hàng trăm nghìn dân thường phải sơ tán khỏi khu vực để tránh bom đạn. Chỉ đến khi Malaysia, với vai trò chủ tịch luân phiên ASEAN, cùng sự hỗ trợ của Hoa Kỳ và Trung Quốc, can thiệp, một lệnh ngừng bắn tạm thời mới được thiết lập ngày 7 tháng 8. Tuy nhiên, ngay sau đó, các hành động khiêu khích của Thái Lan như bắn 100 phát súng đá vào vị trí quân Campuchia vào ngày 9 tháng 8, cho thấy căng thẳng vẫn chưa chấm dứt. Ngôi đền Preah Vihear được xây dựng từ thế kỷ 11 bởi đế chế Khmer, là tâm điểm của xung đột. Năm 1962, Tòa án Công lý Quốc tế ICJ đã phán quyết đền thuộc Campuchia, nhưng Thái Lan vẫn tuyên bố chủ quyền vùng đất xung quanh. Gần đây, Thái Lan nhắm đến cả các đền Ta Krabi và Ta Mon Thom, dù cả hai đều được quốc tế công nhận là của Campuchia. Tranh chấp đền Preah Vihear bắt nguồn từ đầu thời thuộc địa Pháp năm 1907, khi Campuchia còn là thuộc địa. Năm 1962, ICJ phán quyết đền thuộc Campuchia, nhưng 195 km biên giới phía bắc khu vực này vẫn chưa được phân định rõ ràng. Từ năm 2008-2011, căng thẳng bùng nổ khi Campuchia đề xuất đưa đền vào danh sách di sản thế giới UNESCO, khiến Thái Lan phản đối mạnh mẽ, dẫn đến giao tranh đẫm máu với hơn 20 người thiệt mạng. Năm 2013, ICJ tái khẳng định chủ quyền của Campuchia, nhưng Thái Lan vẫn không rút quân hoàn toàn. Theo tờ Phnom Penh Post, một số nhóm dân tộc chủ nghĩa Thái Lan tin rằng nhiều vùng đất Campuchia, bao gồm Preah Vihear, từng thuộc Vương quốc Ayutthaya, và việc lấy lại là chính đáng. Tư lệnh quân khu 2 Thái Lan, Trung tướng Bunsin Patklang, thậm chí tuyên bố ý định chiếm đền Ta Krabi và đóng lối vào đền Ta Mon Thom, cả hai đều thuộc Campuchia, ngay trước khi nghỉ hưu vào tháng 10 năm 2025. Tờ Phnom Penh Post nhận định rằng, các hành động của Thái Lan như xâm nhập khu vực có mìn, bắn súng đá vào vị trí Campuchia ngày 9 tháng 8, không phải ngẫu nhiên. Đây là chiến thuật khiêu khích, leo thang, đóng vai nạn nhân để giành sự ủng hộ quốc tế. Ví dụ, Thái Lan cáo buộc Campuchia nổ súng trước, nhưng ngoại giao đoàn quốc tế đã chứng kiến bằng chứng ngược lại tại một trạm kiểm soát bị phá hủy ở Preah Vihear. Ngày 10 tháng 8, Trung tướng Bunsin Patklang, tư lệnh quân khu 2 của Thái Lan, đã đưa ra một tuyên bố mà giới quan sát đánh giá là mối đe dọa trực tiếp đối với chủ quyền Campuchia. Chỉ còn 51 ngày trước khi nghỉ hưu, ông này công khai nêu hai mục tiêu. Một là chiếm đền Ta Krabi, hai là đóng lối tiếp cận đền Ta Mon Thom. Điều đáng chú ý là cả hai ngôi đền này đều được quốc tế công nhận thuộc lãnh thổ Campuchia. Đây không phải là một biện pháp phòng thủ hay phản ứng bị động, mà là một ý định xâm phạm lãnh thổ đã được lên kế hoạch trước, đồng thời vi phạm trắng trợn thỏa thuận ngừng bắn. Chỉ một ngày trước đó, tối 9/8, lực lượng Campuchia báo cáo việc binh sĩ Thái Lan bắn khoảng 100 phát bằng súng bắn đá Kaput vào vị trí quân Campuchia. Hành động này vừa mang tính khiêu khích, vừa là sự vi phạm rõ ràng lệnh ngừng bắn. Nó phản ánh một chiến lược nguy hiểm. Khiêu khích, leo thang, đóng vai nạn nhân. Nguyên nhân sâu xa của những động thái cứng rắn từ phía Thái Lan còn đến từ một dạng chủ nghĩa dân tộc cực đoan, dựa trên quan điểm lịch sử bị bóp méo. Một số nhà dân tộc chủ nghĩa Thái Lan nuôi ý tưởng rằng nhiều vùng lãnh thổ của Campuchia từng thuộc về Thái Lan, và do đó việc lấy lại là điều chính đáng. Lập luận này đang bị lợi dụng để biện minh cho các hành vi xâm lược hiện tại. Cũng theo Phnom Penh Post cho rằng, dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Hun Manet, Campuchia đến nay vẫn duy trì phản ứng kiềm chế về mặt ngoại giao, tránh để tình hình vượt ngoài tầm kiểm soát. Tuy nhiên, không một quốc gia có chủ quyền nào có thể chấp nhận để lãnh thổ và người dân của mình liên tục bị xâm phạm mà không có biện pháp bảo vệ. Điều này đặt Campuchia vào thế tiến thoái lưỡng nan. Nếu tiếp tục kiềm chế, Thái Lan có thể coi đó là sự yếu mềm và lấn tới. Nhưng nếu đáp trả mạnh mẽ, nguy cơ xung đột toàn diện sẽ tăng cao. Vai trò của ASEAN và cộng đồng quốc tế. Bài học từ đợt hòa giải do Malaysia dẫn dắt vừa qua cho thấy ngoại giao khu vực hoàn toàn có thể tạo ra bước lùi tạm thời trong căng thẳng. Tuy nhiên, để giải quyết tận gốc, cần phải xác định rõ ai là bên gây hấn và buộc bên đó phải chịu trách nhiệm.
Nếu chỉ kêu gọi hòa giải mà không chỉ ra thủ phạm, tình trạng được đà lấn tới sẽ tiếp tục lặp lại. Đây không chỉ là tranh chấp lãnh thổ. Xung đột hiện tại không đơn thuần là vấn đề đường biên hay một vài ngôi đền cổ. Nó là bài kiểm tra về chủ quyền, sự ổn định và trật tự quốc tế. Nếu để yên, không có gì đảm bảo rằng Thái Lan sẽ dừng lại ở Preahviar hay Takrabe. Khi một tiền lệ xâm phạm lãnh thổ được bỏ qua, các nguyên tắc luật pháp quốc tế và an ninh khu vực sẽ bị đe dọa nghiêm trọng. Nguy cơ trong tương lai. Nếu Thái Lan tiếp tục leo thang, Campuchia có thể buộc phải lựa chọn con đường cứng rắn hơn, kể cả việc huy động quân sự lớn để bảo vệ lãnh thổ. Điều này không chỉ đẩy hai nước vào vòng xoáy bạo lực, mà còn có thể kéo theo phản ứng dây chuyền trong khu vực, khi các quốc gia khác cũng có những tranh chấp biên giới âm ỉ. Trước tình hình này, ASEAN và cộng đồng quốc tế phải hành động ngay. Việc chậm trễ hoặc né tránh xác định bên gây hấn sẽ khiến xung đột kéo dài và lặp lại. Hòa bình khu vực chỉ có thể duy trì khi mọi quốc gia, dù lớn hay nhỏ, đều được bảo đảm quyền bất khả xâm phạm về lãnh thổ. Cuộc đụng độ 5 ngày giữa Campuchia và Thái Lan là lời nhắc nhở rõ ràng rằng hòa bình luôn mong manh nếu thiếu sự tôn trọng lẫn nhau và tuân thủ luật pháp quốc tế. Thái Lan, với những hành động khiêu khích và tuyên bố công khai xâm phạm lãnh thổ, đang thử thách cả khu vực và cộng đồng quốc tế. Campuchia cần chuẩn bị cho những tình huống xấu nhất, đồng thời duy trì con đường ngoại giao như một kênh bảo vệ hòa bình lâu dài. Nhưng hòa bình ấy chỉ có thể thực sự vững chắc khi kẻ gây hấn bị chỉ mặt gọi tên và chịu trách nhiệm trước luật pháp quốc tế. Từ những luận điểm được nêu trong bài viết, có thể nhận thấy thông điệp mà phía Campuchia muốn gửi gắm là Thái Lan chính là kẻ gây hấn, cần phải bị chỉ mặt, gọi tên và buộc phải chịu trách nhiệm trước luật pháp quốc tế. Đồng thời, Campuchia cho rằng ASEAN cùng cộng đồng quốc tế phải khẩn trương vào cuộc để ngăn chặn những hành vi xâm phạm chủ quyền này. Thế nhưng, khi nhìn lại những gì đã diễn ra trong quá khứ, không ít người cảm thấy mỉa mai và khó chấp nhận thái độ hiện tại của Campuchia. Còn nhớ, trong các vấn đề tranh chấp chủ quyền ở Biển Đông, khi nhiều quốc gia thành viên ASEAN kêu gọi sự đoàn kết và đưa ra lập trường chung nhằm bảo vệ lợi ích tập thể, thì chính Campuchia lại là bên liên tục ngăn cản. Họ kiên quyết giữ quan điểm giải quyết tranh chấp theo hướng song phương, tức là mỗi nước liên quan tự thương lượng với Trung Quốc, thay vì ủng hộ một tiếng nói thống nhất của ASEAN. Lập trường này đã từng khiến Campuchia bị chỉ trích là đứng về phía Bắc Kinh và coi nhẹ lợi ích chung của khu vực. Vậy mà giờ đây, khi câu chuyện chủ quyền liên quan trực tiếp đến chính mình, Campuchia lại kêu gọi ASEAN phải có hành động tập thể, đồng thời mong cộng đồng quốc tế nhanh chóng can thiệp. Sự thay đổi này trong mắt nhiều người không chỉ là thiếu nhất quán, mà còn bộc lộ sự trơ tráo và tính toán vụ lợi. Trong quan hệ quốc tế, việc nhận được sự ủng hộ của các nước khác thường dựa trên nguyên tắc có đi có lại và tinh thần hợp tác lâu dài. Một quốc gia từng quay lưng với lợi ích chung của tập thể, khó có thể mong chờ được sự đồng lòng khi bản thân gặp khó khăn. Chính vì vậy sẽ không quá lời khi nói rằng rất ít ai muốn đứng ra giúp đỡ những người bị xem là vô ơn, trơ tráo và hai mặt trong các vấn đề khu vực.